Sốc, tiên tri Thái Lan cảnh báo, chỉ còn 95 ngày nữa trước khi thế giới thay đổi mãi mãi. Tiên tri Thái Lan thảm họa toàn cầu sắp diễn ra, chỉ còn 95 ngày đếm ngược. Sau trận động đất dữ dội ở Myanmar vào tháng 5 năm 2025, một cơn sốt tìm kiếm lan rộng khắp cộng đồng mạng nói tiếng Thái. Mục tiêu là một người phụ nữ Thái Lan, người đang được mệnh danh là nữ tiên tri nổi tiếng nhất trong thế giới hiện đại của đất nước này. Cô tự gọi mình bằng cái tên bí ẩn Mly. Vì sao cô lại khiến dư luận xôn xao đến vậy? Hôm nay hãy cùng triết lý nhân sinh bước vào câu chuyện kỳ lạ của cô và những lời tiên tri rợn người từng khiến nhiều người rùng mình. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Nhà tiên tri Thái Lan. Các gia hình dung thường thấy về một nhà tiên tri. Mly mang dáng vẻ của một cô gái thành thị hiện đại, thời thượng. Trên mạng xã hội, cô thường xuyên đăng những bức ảnh rạng rỡ, lung linh. Cô thậm chí từng sang Hàn Quốc để phẫu thuật nâng mũi nhằm hoàn thiện vẻ ngoài. Sinh ra ở Thái Lan, Mly khẳng định mình đã có khả năng ngoại cảm từ thuở nhỏ. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2014 với chương trình Tractor của đài truyền hình thuộc tập đoàn truyền thông Tirat danh tiếng, cô từng kể sơ lược về hành trình kỳ lạ của năng lực ấy. Ngay từ thời thơ ấu, cô đã nhìn thấy những thực thể mà người bình thường không thể cảm nhận, khi là linh hồn, khi lại là các vị thần. Ban đầu cô tưởng ai cũng như mình. Đối diện nhà cô là một ngôi nhà bỏ hoang, tưởng chừng vắng lặng, nhưng Mly thường xuyên thấy người ra vào. Mỗi lần vậy, cô lại đứng dưới mái hiên nhà mình, vui vẻ vẫy tay chào, nhưng những người đó chẳng bao giờ phản hồi. Người thân và hàng xóm chỉ thấy cô bé lạ lùng suốt ngày như đang trò chuyện với không khí. Họ cho là trò nghịch ngợm trẻ con nên cũng không mấy quan tâm. Một ngày nọ, một ông lão lạ xuất hiện từ căn nhà bỏ hoang. Như thường lệ, cô vẫy tay, bất ngờ thay ông lão cũng vẫy tay. Mly vui sướng nên chạy sang bắt chuyện. Gia đình và hàng xóm tá hỏa. Trong mắt họ, cô bé đang một mình múa may, cười nói trước ngôi nhà không người. Mọi người hoảng hốt nghĩ cô bị điên. Họ vội kéo cô về nhưng cô kháng cự, một mực nói mình đang chơi với ông. Một số người cho rằng cô mắc bệnh tâm thần, số khác thì cho là cô bị ma quỷ nhập. Vì người Thái tin sâu sắc vào Phật giáo, thần linh và luân hồi không phải điều xa lạ. Có người hàng xóm liều lĩnh bước vào ngôi nhà hoang và rồi phát hiện một thi thể người đàn ông lớn tuổi đã phân hủy. Khi mọi người còn đang rối loạn, Mly đã nhanh chóng chạy đến, chỉ vào thi thể và nói: "Ông ấy chơi với cháu đấy." Từ đó, lời đồn về cô bé có thể nhìn thấy linh hồn bắt đầu lan khắp xóm. Không ai dám trêu chọc cô nữa, cũng chẳng có ai dám bén mảng đến nhà cô chơi. Càng lớn, Mly càng phát hiện ra khả năng của mình không chỉ dừng lại ở linh hồn. Cô còn nhìn thấy cả thần linh. Cô từng giao tiếp với thần Krishna của Ấn Độ giáo. Khi kể cho cha mẹ nghe, họ vừa kinh ngạc vừa hoang mang, không biết nên vui vì con mình đặc biệt hay lo lắng vì sợ con có vấn đề thần kinh. Lo sợ, cha mẹ cô đưa cô đi kiểm tra tâm thần khi cô còn là thiếu niên. Sau nhiều cuộc đánh giá, bác sĩ xác nhận cô hoàn toàn bình thường. Cha mẹ mới yên tâm phần nào, nhưng dặn cô không được kể những chuyện lạ đó trước mặt người ngoài. Cô lớn lên trong sự dè dặt, khép kín và cũng chẳng còn ai chơi thân với cô. Nhưng bước ngoặt đến vào năm cô tròn 20 tuổi. Một vị thần mang diện mạo như Diêm Vương hiện ra, dạy cô xem tướng, đoán mệnh và ban cho cô năng lực tiên tri. Vị thần này cũng đặt cho cô danh xưng Mly để dùng trong hành trình truyền đạt lời sấm. Từ đó, Mly bắt đầu hoạt động với cái tên mới. Kể từ năm 2010, cô âm thầm xem bói cho những người xung quanh, thỉnh thoảng đăng tải tiên đoán trên mạng xã hội. Lĩnh vực cô dự báo trải rộng từ chính trị, kinh tế, xã hội cho đến cả thiên tai. Cô gọi mình là người truyền ý của chư thần. Bởi trước mỗi biến cố lớn, cô đều được các vị thần cảnh báo, khi bằng âm thanh, khi bằng hình ảnh, có lúc rõ ràng, có lúc mơ hồ. Dù chính cô đôi khi cũng không thể lý giải những gì mình thấy, nhưng cô luôn tin nhiệm vụ của mình chỉ là trung thành truyền đạt lại những gì được giao phó từ cõi trên. Với độ chính xác trong các tiên đoán ngày càng được kiểm chứng, tên tuổi của Mly dần nổi lên giữa thủ đô Bangkok, nơi vốn có vô số thầy bói cạnh tranh khốc liệt. Năm 2014, khi nền tảng truyền thông mới mang tên Trad Talk chính thức vận hành, ekip sản xuất đã lên kế hoạch thu hút khán giả bằng cách mời nhiều nhân vật nổi bật tham gia phỏng vấn.
Trong số đó, Millie đã trở thành một cái tên được chọn. Ban đầu, chương trình chỉ định thực hiện một cuộc trò chuyện đơn giản, nhưng Millie lại bất ngờ đi chệch kịch bản khi đưa ra những lời tiên tri gây sốc về tương lai ngay trên sóng truyền hình. Cô tiết lộ 2 dự báo rúng động. Một vụ tai nạn hàng không lớn sắp xảy ra tại Đông Nam Á sẽ khiến cả thế giới bàng hoàng. Điều kỳ lạ là chiếc máy bay sẽ biến mất, không để lại bất kỳ dấu vết nào. Khi phóng viên còn đang ngỡ ngàng, cô tiếp tục nói rằng một con tàu chở nhiều trẻ em cũng sẽ mất tích trên biển. Dù Millie không tiết lộ thời gian hay địa điểm cụ thể, những lời cô nói vẫn khiến người ta cảm thấy kỳ lạ, vừa mơ hồ, vừa giống như một người vô danh đang cố tạo tiếng vang. Không mấy ai để tâm đến cô. Nhưng chỉ 2 tháng sau, mọi chuyện bỗng trở thành hiện thực. Tháng 3 năm 2014, chuyến bay MH370 của Malaysia đột ngột mất tích trên đường tới Bắc Kinh và đến nay vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải đáp. Tháng kế tiếp, thảm kịch chìm tàu Sewol xảy ra tại Hàn Quốc. Một tàu phà nặng gần 7.000 tấn, chở theo hàng trăm hành khách, đã đắm trên đường từ Incheon đến đảo Jeju. Trong số hơn 400 người thiệt mạng có tới 300 học sinh trung học. Đúng như lời Millie nói, một con tàu chất đầy trẻ em đã chìm trong biển sâu. Vụ tai nạn được xem là thảm họa hàng hải kinh hoàng nhất trong lịch sử Hàn Quốc, thu hút sự quan tâm toàn cầu. Lúc này, công chúng mới giật mình nhìn lại lời tiên đoán của Millie và bắt đầu gọi cô là nhà tiên tri lạ lùng. Từ đó, nhiều cơ quan báo chí đổ xô tìm đến, nhưng cô không phải lúc nào cũng nhận lời. Millie chỉ xuất hiện mỗi khi trời sắp nổi gió. Tháng 6 năm 2015, cô lại xuất hiện trong một tạp chí dành cho phụ nữ và khiến người ta ngỡ ngàng thêm lần nữa. Chỉ tay vào bản đồ, cô nói rằng Malaysia sẽ gặp tai họa, rồi chỉ tiếp vào Kuala Lumpur, nơi một tòa nhà nổi tiếng, theo lời cô, sẽ bị lửa thiêu rụi. Chỉ vài giờ sau, một trận động đất mạnh 6 độ Richter xảy ra tại đảo Sabah ở Malaysia, nơi hiếm khi chứng kiến chấn động. Hơn 20 ngày sau, lửa bùng lên trên đồi Bukit Aman tại Kuala Lumpur, nơi đặt trung tâm chỉ huy của cảnh sát Hoàng gia Malaysia, một địa điểm nhạy cảm về an ninh quốc gia. Cả hai sự kiện nhanh chóng trở thành tiêu điểm báo chí nhiều ngày liền. Lời tiên tri ứng nghiệm khiến Millie nổi như cồn, được người dân Thái Lan tôn vinh là Nostradamus của xứ Chùa Vàng. Cuối năm 2024, khi trở lại chương trình Tha Auk, cô tiếp tục dự đoán rằng vào khoảng tháng 3 hoặc tháng 4 năm 2025, một trận động đất sẽ xảy ra ở khu vực Myanmar, ảnh hưởng nhẹ đến miền Bắc Thái Lan. Cô ngừng một chút rồi nói thêm, thủ đô Bangkok cũng sẽ bị ảnh hưởng, các tòa nhà sẽ rung chuyển. Người dẫn chương trình tỏ ra nghi ngờ, bởi Thái Lan rất hiếm xảy ra động đất. Thế nhưng, khi người ta còn đang chờ xem điều gì sẽ đến, Millie lại gặp rắc rối. Năm 2023, cô từng tiên đoán rằng Pita, lãnh đạo đảng Tiến Bước, sẽ chiến thắng trong cuộc bầu cử, nhưng kết quả lại khiến cô muối mặt. Srettha Thavisin của đảng Pheu Thai mới là người được chọn làm thủ tướng. Lời tiên tri lần này hoàn toàn chật hướng, cũng như nhiều nhà tiên tri khác, Millie không phải lúc nào cũng đúng. Nếu chỉ nhìn vào những dự đoán chính xác, cô gần như là một nhân vật siêu nhiên. Nhưng nếu xét cả những lần dự đoán sai, thì cô cũng chỉ là con người bình thường. Những ai được gọi là nhà tiên tri dị biệt, thực chất là người có tỷ lệ dự báo chính xác cao trong các biến cố lớn. Millie lại thường hụt khi nói về giới chính trị. Ví dụ, cô từng tiên đoán rằng Thủ tướng Mahathir của Malaysia sẽ từ chức vào năm 2018 vì lý do sức khỏe. Nhưng ông Mahathir vẫn tại vị thêm 2 năm nữa trước khi thực sự từ chức vào năm 2020. Lời tiên đoán sai lạc về cuộc bầu cử Thái Lan không chỉ khiến Millie mất điểm, mà còn khiến giới chức Thái Lan tức giận. Họ nghi ngờ cô bị thao túng, nhận tiền để đưa ra những lời tiên tri bất lợi cho một đảng phái nào đó. Trong một đất nước mà người dân vốn tin vào tâm linh, điều này dễ khiến cử tri cảm thấy bi quan và không muốn đi bầu vì nghĩ trời không ủng hộ đảng mình. Chính vì vậy, dù những lời đồn đại mang màu sắc huyền bí khó tin thường bị xem nhẹ, thì khi đụng chạm đến các yếu tố như chính trị, hoàng gia hay an ninh quốc gia, chính phủ Thái Lan lại áp đặt quy định kiểm soát chặt chẽ. Những phát ngôn kiểu này không còn là chuyện để tiêu khiển nữa. Thế nên, các cơ quan chức năng đã trực tiếp nêu tên Millie và chỉ trích cô gây rối loạn xã hội,
gieo rắc hoang mang và phát tán những thông tin vô căn cứ. Trước áp lực dư luận, Miley hoàn toàn im hơi lặng tiếng, biến mất khỏi đời sống công chúng trong suốt nhiều tháng. Không còn tiên đoán nào được đưa ra, ngay cả tài khoản mạng xã hội của cô cũng ngưng hoạt động, như thể cô đã lui vào bóng tối. Khi cư dân mạng dần quên đi cái tên ấy, thì vào tháng 5 năm 2025, một trận động đất mạnh xảy ra tại Myanmar, kéo theo hiện tượng rung lắc ở nhiều tòa nhà cao tầng trên đất Thái. Mọi việc diễn ra y hệt những gì Miley từng cảnh báo. Cả xã hội trở nên rúng động. Chỉ trong vài tháng đầu năm đã liên tiếp xảy ra biến động. Liệu đây có phải là khởi đầu của một chuỗi thảm họa khác? Đúng như phần mở đầu câu chuyện, dân mạng bắt đầu cuống cuồng tìm kiếm tung tích của Miley, mong cô tiếp tục đưa ra lời tiên đoán. Đến tháng 4 năm 2025, cô bất ngờ tái xuất. Lần này, cô xuất hiện trong chương trình phỏng vấn nổi tiếng nhất thuộc tập đoàn truyền thông GMM, một ông lớn trong ngành giải trí Thái Lan, rồi tiếp tục lên sóng livestream của người dẫn chương trình đình đám Woody. Ngay trên sóng truyền hình, trước toàn thể khán giả Thái Lan, Miley công khai đưa ra những lời tiên tri còn rợn người hơn trước. Hãy cùng xem xét từng lời một. Mở đầu là dự báo trong chương trình của GMM. Miley cảnh báo rằng từ nay đến trước tháng 8, cụ thể là tháng 6 hoặc 7, một địa danh ở Thái Lan bắt đầu bằng chữ K hoặc phát âm giống Kai sẽ phải hứng chịu một trận lũ lớn. Nhưng nguyên nhân không đến từ mưa mà từ sự chuyển động của biển cả hoặc lòng đất, tức một thảm họa tương tự như sóng thần. Sóng thần, như ta biết, thường do động đất gây ra. Cô cũng nói thêm rằng có thể trông giống như lũ lụt nhưng thực chất lại là hậu quả từ địa chấn. Những lời này khiến dư luận Thái Lan chấn động. Cụm từ sóng thần ngay lập tức gợi lại ký ức đau thương về thảm họa năm 2004. Thái Lan có tổng cộng 77 tỉnh, nhiều tỉnh trong đó có tên bắt đầu bằng chữ cơ. Tiên là cộng đồng mạng thi nhau phân tích, đưa ra 3 địa danh có khả năng cao nhất. Tỉnh Khon Kaen ở Đông Bắc, trung tâm giáo dục và nông nghiệp, Chiang Rai ở phía Bắc và Krabi ở miền Nam. Câu hỏi đặt ra là tỉnh nào mới là nơi bị cảnh báo. Một số người cho rằng Khon Kaen và Chiang Rai đều nằm sâu trong nội địa, không giáp biển nên khó bị sóng thần tấn công. Vì vậy, Krabi, tỉnh ven biển giáp Ấn Độ Dương, đã trở thành cái tên bị nghi ngờ nhiều nhất. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng không thể chủ quan vì địa chấn không phải lúc nào cũng bị giới hạn bởi yếu tố địa lý đơn giản. Khi những tranh cãi còn chưa ngã ngũ, kênh truyền hình quốc gia Thai PBS đã đăng tải một bài viết dài với phân tích khoa học từ giáo sư Santi, một chuyên gia địa chất thuộc Đại học Chulalongkorn. Ông đã rà soát khả năng xảy ra động đất ở các tỉnh bắt đầu bằng chữ Ke và kết luận rằng tuy trong tháng 6 hoặc 7 có khả năng xảy ra động đất nhỏ, nhưng theo ghi nhận lịch sử, các trận địa chấn ở những khu vực này thường không đủ mạnh để gây ra sóng thần hủy diệt. Thông điệp mà giáo sư Santi gửi gắm là đừng để vài lời không có cơ sở khoa học làm dấy lên nỗi hoảng loạn không cần thiết. Mọi đánh giá cần dựa trên nền tảng khoa học. Nhưng khi dư luận còn chưa kịp lắng xuống, thì Miley lại tiếp tục xuất hiện trong buổi livestream cùng Woody. Và lần này, cô làm rõ hơn mối nguy. Theo cô, sắp tới sẽ là một thảm họa mang tính toàn cầu. Núi lửa phun trào sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến những điểm đến du lịch ưa thích của người Thái, khiến du khách có thể gặp nguy hiểm. Nếu nói rõ hơn, đó là Nhật Bản và Indonesia. Cô nhắc đến sashimi, một ẩn dụ ám chỉ các quốc gia nổi tiếng với món cá sống, tiêu biểu là Nhật Bản. Miley dự đoán rằng những ngọn núi lửa nằm sâu dưới đáy biển, vốn đã ngủ yên nhiều năm, sẽ lần lượt phun trào, bắt đầu từ vài núi nhỏ rồi lan sang các núi lớn, gây ra sóng thần quy mô lớn. Cái tên sashimi khiến người ta liên tưởng đến núi Phú Sĩ, biểu tượng thiên nhiên của Nhật Bản, nơi được người Thái rất yêu thích. Trong một chương trình trước đây, chúng ta từng bàn đến khả năng núi Phú Sĩ phun trào nên sẽ không nhắc lại ở đây. Hôm nay, trọng tâm là các núi lửa dưới đáy đại dương, bom hẹn giờ núi lửa dưới biển. Cả Nhật Bản và Indonesia đều nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, khu vực hoạt động địa chấn sôi động bậc nhất thế giới. Vành đai này kéo dài khoảng 40.000 cây số quanh Thái Bình Dương, bao gồm Bắc Mỹ, Nam Mỹ, châu Á và châu Đại Dương, chiếm đến 75% số núi lửa đang hoạt động và 90% các trận động đất toàn cầu. Các núi lửa dưới đáy biển đóng vai trò then chốt trong khu vực này.
Hoạt động của chúng chủ yếu được thúc đẩy bởi hai cơ chế, sự hút chìm của các mảng kiến tạo và quá trình giãn nở đáy biển. Sự hút chìm xảy ra khi các mảng kiến tạo như Thái Bình Dương, biển Philippines, Nazca, mảng Cocos trượt xuống dưới các mảng lục địa, tạo thành các đới hút chìm và hồ magma. Trong khi đó, giãn nở đáy biển diễn ra tại các dãy núi giữa hai đại dương ở trung tâm Thái Bình Dương. Nơi đây chính là trung tâm mở rộng địa chất, núi lửa dưới đáy biển sinh ra với số lượng lớn. Tuy nhiên, với trình độ khoa học hiện tại, con người vẫn còn hiểu biết rất hạn chế về hoạt động của chúng ở Thái Bình Dương, phần lớn vẫn chưa được khám phá. Chẳng hạn, tại Nhật Bản, trong số 111 ngọn núi lửa đang hoạt động, mới chỉ phát hiện được 10 ngọn núi dưới biển. Còn Indonesia, mặc dù có khoảng 130 ngọn núi lửa, nhưng mới chỉ xác định được 2 ngọn dưới đáy biển. Các nhà khoa học hiện nay chỉ có thể xác nhận một điều, hồ núi lửa dưới đáy Thái Bình Dương vô cùng rộng lớn, kéo dài từ hồ Toba ở Indonesia, mở rộng về phía đông qua quần đảo Maluku, rồi hướng lên bắc qua mảng kiến tạo Philippines. Cuối cùng, kết nối với dãy núi lửa Izu Ogasawara và hồ Ryukyu của Nhật Bản. Địa hình đáy biển giữa Indonesia và Nhật Bản cũng vô cùng phức tạp với các rãnh sâu như Mariana và Philippines, nơi có nhiều hoạt động núi lửa. Với tình hình này, số lượng núi lửa dưới đáy biển trong vành đai Thái Bình Dương là vô cùng lớn, thậm chí có thể vượt xa số lượng núi lửa trên đất liền. Những gì chúng ta biết hiện nay chưa tới 1%. Nếu các núi lửa này xảy ra phun trào liên hoàn như lời tiên tri của bà Baba Vanga, thảm họa không chỉ ảnh hưởng đến một quốc gia nào đó, mà sẽ là thảm họa toàn cầu. Chúng ta hãy thử tưởng tượng, nếu phun trào dây chuyền xảy ra, hậu quả sẽ như thế nào? Lịch sử ghi nhận rất ít thông tin về các vụ phun trào núi lửa dưới đáy biển. Vụ gần đây nhất là phun trào núi lửa ở Tonga vào năm 2022 đã tạo ra sóng thần và tác động mạnh mẽ tới các quốc gia ven biển Thái Bình Dương. Tro núi lửa đã bao phủ một phần Tonga, gây gián đoạn liên lạc. Một vụ phun trào đã có thể gây hậu quả nghiêm trọng như vậy. Vậy nếu nhiều núi lửa dưới đáy biển trong vành đai Thái Bình Dương cùng phun trào thì sao? Hiện nay, khoa học chưa có đủ thông tin về điều này. Tuy nhiên, theo các mô phỏng của trí tuệ nhân tạo, 4 hậu quả chính có thể xảy ra. Phun trào dưới đáy biển quy mô lớn có thể tạo ra sạt lở đáy biển, gây ra sóng thần mạnh ảnh hưởng đến các quốc gia ven biển Thái Bình Dương như Nhật Bản, Chile và bờ Tây nước Mỹ. Dung nham, tro núi lửa và các khí như lưu huỳnh dioxide phun ra có thể thay đổi thành phần hóa học của nước biển, làm ảnh hưởng đến sự sống của sinh vật biển và tàn phá hệ sinh thái đại dương. Tro bụi và khí như SO2 có thể bị đẩy lên khí quyển, hình thành aerosol làm giảm nhiệt độ toàn cầu đột ngột. Phun trào cũng có thể làm tăng nhiệt độ cột nước biển, tạo ra lượng lớn khí hoặc đá núi lửa chứa hydro trôi nổi trên đại dương, đồng thời gây ra một hiện tượng sôi sục mạnh mẽ dưới đáy biển, phóng thích lượng khí và nhiệt khổng lồ. Do có sự ngăn cản của nước biển, các vụ phun trào núi lửa dưới đáy biển thường ít thải ra chất hóa học và tro bụi so với những vụ phun trào trên đất liền. Tuy nhiên, điều đáng sợ nhất vẫn chính là sóng thần. Trận sóng thần Nam Á vào năm 2004 vẫn còn vẹn nguyên trong ký ức của nhân loại. Một trận động đất có độ mạnh hơn 9 độ Richter đã xảy ra ngoài khơi vùng biển gần Tây Bắc đảo Sumatra, Indonesia. Chấn động này làm vỡ một đoạn đứt gãy dưới biển dài gần 1.200 cây số, với độ dịch chuyển lên đến 10 đến 15 mét. Tốc độ của sóng thần từ trận động đất này có thể đạt tới 700 đến 800 km/h, với chiều cao sóng ở một số khu vực lên tới 30 mét. Chỉ trong 15 phút, sóng thần đã tấn công thành phố Banda Aceh ở Indonesia. Chỉ sau vài giờ, nó đã lan đến Thái Lan, Sri Lanka, Ấn Độ và Maldives, thậm chí còn vươn xa tới tận bờ biển phía đông châu Phi. Banda Aceh gần như bị san phẳng hoàn toàn, nơi đây chìm trong biển nước. Nhiều khu vực bị sóng đánh sâu vào đất liền đến vài cây số, để lại cảnh hoang tàn. Trận sóng thần này đã cướp đi sinh mạng của khoảng 350.000 người trên toàn cầu và làm hàng trăm nghìn người khác bị thương. Nếu toàn bộ các núi lửa dưới đáy biển của vành đai lửa Thái Bình Dương đồng loạt phun trào, thì thảm họa sóng thần mà nó gây ra sẽ còn lớn hơn gấp nhiều lần trận sóng thần Nam Á năm 2004.
Điều này có thể sẽ trở thành khoảnh khắc đen tối nhất trong lịch sử loài người. Một mối lo lớn hiện nay là khoa học vẫn chưa thể quan sát được các núi lửa dưới đáy biển. Có nghĩa là, kể từ khi chương trình này được phát sóng, nếu lời tiên tri của Memley trở thành sự thật, thì chỉ còn 95 ngày nữa, tính đến ngày 31 tháng 5 năm 2025, trước khi đại họa ập đến. Nếu tính một chút linh động, có thể thảm họa này sẽ xảy ra vào mùa thu năm 2025. Vậy liệu trận đại hồng thủy mà Memley tiên đoán có đến đúng thời hạn hay không? Dựa vào hiểu biết hiện tại của khoa học về núi lửa, chúng ta không thể đưa ra câu trả lời rõ ràng. Tất cả những gì chúng ta có thể làm là cầu nguyện rằng thảm họa như vậy sẽ không bao giờ xảy ra. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình hôm nay đến đây là kết thúc. Quý vị có tin rằng lời tiên tri này sẽ ứng nghiệm hay không? Nếu tin, quý vị hãy để lại bình luận số 1, còn nếu không tin, hãy để lại bình luận số 2 nhé. Đừng quên ấn đăng ký kênh ủng hộ Triết lý nhân sinh, ấn like, bình luận và chia sẻ. Sự tương tác của quý vị là nguồn động lực lớn nhất đối với Triết lý nhân sinh. Cảm ơn quý vị đã luôn theo dõi. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo trên kênh Triết lý nhân sinh. Thân ái.